đi hết ta? Cái dây này mình bỏ trên này nó không bằng trước đây. Đấy bọn nó sao đâu mình dặn được. Để kéo. Thì quắt vào kéo xe. Để bao lên chắc không? Bao lên trên này này. Không, cái này bữa là cái lần sau đi, chợ bán người ngồi này đó giờ. đi vòng đây được mà. Đấy mình vòng đi đây. Con đưa đèn pin rồi đi. À chùa ba. Bây giờ đây suốt cả đêm luôn. Đây là một cái xe đặc trùng. Quay dòng sông rồi nè. Qua đi. Không làm ra cơm gạo từ 8 giờ hết mất. Tạm biệt nha. Thịt rừng thì mua ở đâu? Thịt rừng mua ở đâu? Tối nay ấy. Cái chương trình đó chương trình bên Anh. Thì là mình Này bắt đi kiếm thịt rừng. Đâu đâu. tại vì chương trình em đưa qua là khác rồi mấy bạn này. Ăn đúng rồi. Nhớ mang đi nha. Với mình nó có đứa con một. Đúng rồi, là nhỏ là nhân chính luôn. Ngày mai mình đi thì mình sẽ mang con đi được con 2 đứa con. Tại sao vậy? Kỳ vậy? Nó lương này hả? Lương này. Được mà. Cô nắm đầu là cái đâu. Chạy cái đó. Ê! Ôi! Ôi! Khôn chưa? Nó chưa già lắm đấy mà mình khôn. Bánh mì ăn như ruột không? Bạn ơi! Bạn ơi! Đây! Nè, ăn không? Ăn không? Nè! Đó, biết nó lừa. Má, được cướp! Biết bên này phải không? Ra này hay ra này không? Thế thì anh cắt ra anh bảo anh cắt rồi bỏ vào. Ôi đó, em một cái
bỏ vào đồ đi cho em đi cho nó nhanh. Gà này hả? Gà kia cơ, gà chỗ anh. Gà kia là gà nào? Anh xách cái đó đi chứ gà. Anh gà cha cái đúng rồi chị ạ. Đồ khác. Đây quá mà sai cái. Yeah. Cái gì vậy nhóm tốt. Rồi chưa? Đuôi anh rồi đấy rồi. Ba con. Em đi nó luôn. Đây. Anh chỉ miếng chanh này. Vậy đấy. Chê luôn. Em cuối thôi. Chanh lên phải đây. Bay quá trời luôn. Không tiêu rồi, quá trời. Em ăn cái gì cũng đăng á, em biết không? Tại nó cái lường này. Cái lường nè. Quay đó nha. Rồi, tốt đi. Tốt đi. Tốt đi. Nhấn lần nữa, nhấn lần nữa. Thôi em thích quay à, anh cứ làm gì anh làm đi. Chắc em đấy là mang ấy thôi nha. Túi của anh nó nặng lắm. Cái lẩu không anh? Anh mà quay em là mốt anh chỉ cho em một băng em xem. Lại quay kỳ dị. Coca-Cola nhé. Hà bá. Nhanh. Hai tụi bay muốn gì vô dùm cái kìa. Cõng kìa, đang cõng nhau. Bác là chỉ cái đầu gối cho tới phía dưới chân thôi, không có lên mình đâu. Nó không lên mà. Em tưởng nó Đâu có lên đâu. Ủa chứ sao mọi người bảo trên cây? Nó cũng biết phân biệt nữa mà. Mình có thể nào né được không anh? Nó là con như con lớp.
Rồi nó cái bàn này nè, mình nhăn người nó xuống chứ đừng bây giờ mà chén hết. Quay sao? Quay vô đâu? Mình không có sáng vui đâu rồi. Bôi chung quanh cái giày thôi, tuyệt đối đừng bao giờ bôi vô mặt và đừng bao giờ ném. Thuốc kẻ chị hai. Xỉu. Thôi cổ. Để bóng ăn. Cổ cho nó phải. Cái này là hậu quả cho người ta hả? Vậy Cái thôi. thôi nơi mày bón cho em. Tại cái đôi giày này nó cũng hơi chật chật á. Em cũng làm biếng. Đây này. Anh Hào ơi buộc giùm em cái gì đó. Sao anh lại bỏ giày ra bên ngoài nữa rồi? Không sao đâu. Con bắt này nó dai ghê nha. Bắt cái này nữa. Đúng rồi, nó 1.000 năm đông á. Vậy đó đường. Vậy đi nữa hả? Giờ ta đi qua gọi cái đồng của anh chị nào ho.
chơi mình có đùi gà rồi. Không? Tự em ăn cái đùi gà rồi. Không, không phải. Không ăn mì để ăn đùi gà. Như vậy mình cũng phải nhắm lại thằng kia lỡ sang thằng xuống cho lên. Cho đến mình tính. Anh ăn nha. Mình lấy con tay. Phải không? Dạ, đi. Ôi, mình chết à. Một giờ rưỡi chúng ta sẽ có hành lên đòn các chị ơi. Đúng 1 giờ rưỡi. Giờ là 1 giờ kém 15. Ai lấy nó có. Cái này là đường bít xa thôi. Bạn á. Anh là gì? Anh Giang có bài hai bên. 5, 6, 7, 8. Tôi có chì đâu. 4 cây thôi. Ủa, 4 mấy cây à? 4. 4 cây đi luôn. Chờ luôn. Đi không? Không, có không? Có không? 3. Trời ơi, khỉ khôn ghê luôn. Phải con khỉ đó không hay khỉ nhỏ? Cái gì nó tôi ở túi đằng kia nó chạy ra đây hả? Nhiều chuyện quá. Có. Con khác á. Con khác nó lên á. Còn không cái cánh ra nữa. Bây giờ đấy. Nuôi ở cách xử lý.